Vậy là kẻ thù sẽ cướp mất của anh một đứa em đã cùng anh sống trọn thời thơ ấu. Nó sẽ giết hại đời em, làm cho em phải khổ, và rồi đây anh phải cúi đầu buồn bã với tương lai. Sợ rằng em dại còn với người ta, khi đã biết em đang đã lỡ rồi biết không gian. Anh khuyên em nên chỉ nghĩ rằng tình yêu làm bấy khổ trong một lời khuyên của ông tôi nghe như một cụ già đang dạy đứa bé lên tập tành đọc sách thánh nhân. Em đã lớn lên trong lửa loạn, đã biết nhiều sự dạy khôn. Em không đến nỗi hư thần, anh đừng lo sợ cho em. Yến Kiều ơi, anh sợ rồi đây, anh sẽ làm kẻ tiện đưa đứng nhìn con đò chưa rời xa bến cô. Bỏ lại dòng sông chưa bàn bạc màu trắng yêu rũ cho khách sang sông chờ đợi đến bao giờ. Anh chờ tiếng đưa đời thương nhớ lắm rồi, anh chờ mất em mất kỷ niệm thời thơ mình đã cùng chung sống bên nhau. Tiên Kiều ơi, anh thương em và chỉ nghĩ đến em, anh lo lắng cho em vì chỉ có em là em gái. Anh sợ rồi đây cuộc đời em sẽ khổ vì em đã dấn thân vào chốn. Yên Kiều ơi, em đã yêu và bằng lòng chịu khổ, nhưng anh không thể thản nhiên nhìn người ta gieo khổ cho em. Dù anh đã thử làm khổ anh khi cố tình dựng lên một thiên đường trong mộng, nhưng trời ơi mộng đã bay cao nhạt nhòa sương khói, và anh chỉ còn lại đây một khoảng trống lạnh lùng. Không biết đây có còn lại gì không, hay đã mất đi tất cả những gì anh áo cho mùa xuân ngủ yên ngoài chân trời xa vắng. Cho anh một mình ôm lấy nỗi cô đơn.